Sau đây là kết quả xổ số Đà Lạt, Chủ nhật, ngày 21 tháng 7 năm 2024. Giải 8, trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 7, 6. Giải 7, trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 9, 0, 8. Giải 6, trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 8556, 5753, 1511. Giải 5, trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 5876. Giải 4, trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 32694, 55316, 70334, 56470, 40941, 80089, 14218. Giải 3, trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 72352, 33113. Giải nhì, trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 68959. Giải nhất, trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 42669. Giải đặc biệt, trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 562945. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 562945.